Nhân xào xong thì đổ vào trong túi lọc để đổ vào nồi nước dùng thôi. Thì đến lúc mà múc cho khách thì nó cũng không bị lẫn những cái này. Cái chả này thì họ đã rán sẵn cho em rồi. Về thì em chỉ luộc lại thôi. Nếu mà mình luộc lại thì mình sẽ đảm bảo được vệ sinh, là biết đâu khi trong quá trình làm ấy thì họ không vệ sinh thì mình cũng yên tâm hơn. Tôm được rồi. Xong nhiệt thì cứng luôn anh ạ. Tôm nó cứng thì tí nó ra đồ ăn nó sẽ giòn hơn đấy. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với cả Hà Nội Food. Các bạn ơi, ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một quán bún hải sản ở Gamuda các bạn nhé. Đây là cái quán ăn quen thuộc của mình. Quán này ban đầu người ta bán hải sản, sau đó thì người ta bán thêm cả bún hải sản. Cũng được mấy năm rồi đấy các bạn ạ. Đây là cái khu đô thị gần nhà mình, cách nhà mình khoảng tầm 4 cây. Hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đến đây để chúng ta tìm hiểu xem là quán này có cái gì mà mình lại giới thiệu cho các bạn nhé. Quán bún hải sản đây thì không gian nó cũng không rộng lắm đâu các bạn. Rồi, chào em nhé. Về lâu chưa em? Sáng đi tối về à? Ở đây là người ta bán hải sản này các bạn này. Sáng làm gì rồi em? Sáng em xào đồ của đi đâu. Xương nhà em dùng để trần làm bún thì là dùng xương ống. Vì là xương ống thì sẽ rất là ngọt nước, còn nếu mà mình dùng xương khác thì nó sẽ không có được vị ngọt của nước dùng. Mà xương thì nhà em sẽ đập sẵn ra như thế này để nó sẽ ra được cái chất bên trong tủy, nó sẽ rất là ngọt luôn. Nó ra nước nhanh hơn đấy hả? Đúng rồi. Nên là nhiều khách ăn nhà em lại cứ tưởng em cho mì chính, nhưng mà thực ra nhà em lại đặc biệt không dùng mì chính nhé. Vâng, nên là nhiều khách bị dị ứng với mì chính thì họ ăn nhà em thì họ sẽ biết. Chỗ xương này đấy là nó ở những khỉu chân anh ạ, hầu như là xương ống là chính. Nhưng mà vì là tất nhiên là lợn nhà người ta thì không thể nào mà có toàn bộ xương ống được, nên là cũng sẽ lẫn một chút khỉu như này, nhưng mà cái chỗ khỉu này đều là thuộc phần chân nên nó rất là ngọt nước. Chứ không giống như xương sườn hoặc là xương bay, vì là một số chỗ thì họ sẽ dùng cả xương bay nữa. Đây này, trần kỹ của nó mới hết được cái mùi hôi của xương. Sau khi mà trần kỹ xong thì bắt đầu là vớt ra để rửa sạch lại bằng nước. Thì cọ này để nó hết cái chất máu ở nó tụ ở xương này, thì nước dùng vẫn xong được. Cái xương này là phải rửa thật là sạch ấy anh ạ. Nếu không thì màu nước sẽ không trong ấy. Em phải rửa mấy lần nước rồi đấy. Nhà mình có mấy cơ sở, thế thì cứ bên nào làm bên đấy hả em? Vâng, tại vì nhà em mới có 2 cơ sở thôi nên là em cũng không cần phải làm từ bếp tổng. Nếu mà sau này mà mở nhiều cơ sở rồi thì đấy thì tính sau. Em quản lý bên này, còn chồng em thì quản lý bên kia. Bây giờ là cho vào ninh đấy đúng không? Để hết chất được vào. Chỗ khác thì họ sẽ có một nồi ninh nước dùng riêng. Khu này nó cũng hơi chật nên là em cho cùng vào một nồi ninh lấy nước xong đổ ra. Rồi em đổ các gia vị vào với nhân vào. Thì bây giờ là em sẽ cho nước vào này, xong rồi ninh ủ nhiệt độ. Phải đạt độ của nó, nếu mà sôi quá thì nó nồng. Cái việc ninh xương nó rất là quan trọng. Nếu mà mình để nhiệt độ cao quá ấy, thì là cái nước dùng nó sẽ không còn được trong và cái mùi nó sẽ bị nồng xương, cái mùi hơi của xương ấy. Còn nếu mà mình ninh cái nhiệt độ là khoảng 70 độ thì nước sẽ rất là trong và nó không có bị cái mùi hôi đấy của xương nữa. Thế là em sẽ cứ duy trì ở nhiệt độ là 70 đúng không? Vâng, lúc đầu em sẽ để cho nó sôi lên đã. Sôi lên xong rồi em sẽ hớt bọt ra. Vâng, sau đó là em để nhiệt độ ủ là 70 độ đến sáng mai. Khoảng 12 tiếng thì em sẽ vớt ra. Thì là những cái gia vị mà nhà em sẽ cho vào bún này. Toàn bộ nguyên liệu nhà em sẽ dùng củ quả tươi hết. Là dứa này, có giềng này, hành tây này, với lại xả. Cái này thì là sẵn thôi. Số dứa ngày hôm nay em sử dụng là 4 quả đấy.
Ngày thường thì 4, còn cuối tuần thì sẽ là 6 quả. Anh thấy cái nước bún nhà em nó cũng na ná giống như là cái nước lẩu Thái đúng không? Nếu mà mọi người ăn lẩu Thái nhà em sẽ thấy khác với lại nước bún. Vì là lẩu Thái thì nó sẽ thiên về chua cay ngọt nhiều hơn. Nhưng mà em bún thì em làm theo cái vị mà người ta dễ ăn nhất, không nổi quá vị chua cay ngọt đâu anh ạ. Dứa này nó vừa ngọt mà nó cũng vừa chua. Nhưng mà vị của nó lại còn thơm anh ạ. Nếu mà chua quá thì cũng không được, mà kiểu nó không nổi được cái vị ngọt luôn đấy. Ngọt quá thì nó lại cũng không có cái vị chua đấy. Nên là mình chỉ chọn những quả chín mà nó chín vừa tới như này này anh này. Xanh quá không được, nhưng mà nhiều khi nhà em thì không thể là 100% được. Nhiều khi vẫn phụ thuộc vào người đưa nữa cơ. Dùng hành tây thì nó rơi vào tầm khoảng 2 cân. Cái hành tây của em nó bé bé nhỉ? Hàng Trung Quốc thì nó sẽ to hơn đúng không? Rồi, to đẹp hơn. Tất nhiên là độ ngọt của hàng Trung Quốc thì sẽ ngọt hơn. Nhưng mà để có độ thơm thì là hàng Việt Nam sẽ thơm hơn. Hàng hành tây của Trung Quốc thì nó không cay, hầu như nó rất là ngọt. Nhưng mà một phần tâm lý của em là em chỉ thích dùng hàng Việt Nam thôi. Em hạn chế dùng hàng Trung Quốc. Mà Trung Quốc thì giá thành nó sẽ rẻ hơn. Vâng. Bây giờ thì em sẽ gọt sạch cái vỏ ngoài đi, xong rồi em bổ ra thôi. Để để em xào lên cho nó thơm ấy. Một số người thì nướng, nhưng mà em thì xào. Vì đợt nữa, cũng có đợt cũng đẹp, nhưng mà tất nhiên là không thể đẹp bằng cái hàng của Trung Quốc được. Lúc nào nó cũng cao hơn. Đấy, riềng vừa rửa xong. Đây, riềng này em đã rửa sạch rồi, đã đánh sạch rồi. Giờ em chỉ cần chặt ra thôi, để em xào lên cho nó thơm. Ô, anh thấy có cái máy thái riềng nhanh cực luôn em ạ. Tại vì nhà em ấy thì riềng cũng không dùng nhiều lắm. Nên là em không cần đầu tư cái máy đấy làm gì ấy. Vâng. Chuẩn đấy. Mấy cân này chặt 5 phút là xong nhỉ? Vâng, tí là xong rồi anh ạ. Đấy. Đấy, riềng chặt ra cái là mùi thơm bay nức cả mũi rồi. Mùi riềng hơi cay cay. Thế này thì em có phải làm gì cho nó nát nhuyễn ra nữa không? Không anh ơi, em để thế này em xào lên để em lấy cái nước mùi thơm của nó thôi. Vâng. Xào lên nữa hả? Đúng rồi, để xào lên thì nó mới thơm. Nếu mà như thế này mà mình đổ luôn vào cái nồi nước dùng thì nó sẽ không có mùi thơm đâu. Đây xả này thì bây giờ em sẽ chặt cái đầu của nó đi. Xong thì là bóc cái vỏ ngoài đi, mình chỉ lấy cái vỏ bên trong thôi anh ạ. Cũng nhiều gia vị nhỉ? Vâng. Cái này em ngày xưa có phải đi học hành gì không? Em thì cái này may mắn là em được một anh ấy dạy cho. Anh chỉ cho, vâng. Xong rồi em đúc kết lại thì một số khách người ta phản hồi như nào thì mình sẽ nhận xét, xong rồi là mình đúc kết lại cái gia vị của mình thôi. Thế là anh đấy là anh ấy cũng mở quán bún hải sản à? Dạ, anh ấy là anh họ của em, anh ấy làm về nghề bếp. Làm bếp thì hồi đấy em có ý tưởng, em bảo là bây giờ nhà em chuyên bán hải sản thế này thì buổi sáng rảnh ấy thì em muốn làm cái gì đấy liên quan đến bún hải sản. Thì hai anh em có chở nhau đi ăn ở một số quán ở trên phố. Đến lúc về thì anh ấy nấu cho em ăn thì em thấy ok. Lúc đầu thì nói thật với anh nhá, bọn em dùng những cái gia vị không được tốt. Nhưng mà dần dần về sau rồi em thấy làm kiểu áy náy ấy. Cái hàng đấy nó kiểu nó không có tên tuổi, không có thương hiệu thì em cảm thấy thôi. Vì sợ nó ảnh hưởng sức khỏe của mọi người ấy. Không làm như thế nữa mà em chuyển hết sang dùng nguyên liệu đắt tiền. Nên là riêng một cái nồi nước dùng của em mà chỉ tính riêng nguyên liệu không ấy thì nó đã phải rơi vào tầm khoảng 600-700 nghìn rồi. Hải sản nó cũng tế nhị lắm anh ạ, nó không như các hàng khác đâu. Hàng khác thì ví dụ như là mình bán nhá, mình bán trong ngày mà không hết thì có thể để tủ lạnh được, đấy em khẳng định thế. Nhưng mà hàng hải sản nhà em thì lại không. Nếu để tủ lạnh hôm sau cái là trần lại là biết ngay. Chứ còn nếu mà bán bún không ấy, ở khu này thì chắc chắn nhà em cũng sẽ không trụ được lâu đâu. Nếu đợt này hải sản nó càng giá cao nữa cơ. Chứ không như bò. Giờ một ngày nhà em bán 15 cân tôm thì nó tăng đến bao tiền rồi. Cái xả này giờ em sẽ dập kiểu cho nó thơm ấy anh. Để nguyên ở củ này mình xào nó sẽ không thơm. Vâng, phải đập ra thì nó mới thơm, nó mới ra cái tinh dầu của tỏi ấy. Giờ cho vào xào đây đúng không? Vâng, bây giờ cho vào xào thôi. Nếu mà xào lên như thế này thì nó sẽ rất là thơm.
Nếu mà mình không xào thì nó sẽ không thơm. Mỗi nhà có cách làm khác nhau. Số chỗ thì họ nướng không thì em cũng không biết, nhưng mà nhà em thì xào lên thôi. Xào cái này thì nhà em xào cũng phải tầm nửa tiếng đến gần 1 tiếng. Thế à? Rồi chứ không phải là xào rối xong rồi là cho vào đâu ạ. Em chỉ cần cái mùi của nó thôi. Gia vị thì lát nữa em sẽ cho vào trong nồi sau. Em sẽ đại lại để cho nó đỡ bị, có nghĩa nó sẽ hấp hơi xuống để nó không bị cháy ấy. Đây là chả cá thu anh nhá. Cái này phải em phải ngày trước em phải vào tận nơi để em làm việc với lại mối hàng ấy. Và đặt trực tiếp họ luôn. Nhiều khách thì họ thích ăn nhưng một số khách thì không thích, nhưng mà hầu như là họ rất thích ăn và họ còn mua thêm về vài cân ấy. Thế á? Em bán lẻ đấy à? Có, em có. Người ta cứ hỏi mua thì em cứ bán thôi. Đúng rồi, cũng tội gì đúng không? Họ mua họ mang về quê rồi biếu mọi người, hoặc là về quê có giỗ hoặc là có việc gì ấy thì họ lại mua mang về quê. Để cho nó nóng ấy anh, với lại kiểu như là nhiều khi biết đâu người ta làm không may nó bị không vứt vệ sinh chẳng hạn, thì mình phải luộc lại để đảm bảo. Mình ăn gì mình cũng phải làm lại nó nóng ấy. Nhà xay cà chua cho vào nước dùng nha em. Dạ vâng, một ngày em xay khoảng 5 đến 6 cân để tạo màu cho đẹp anh. Cái này vị chua cà chua cũng ngon, nó thơm hơn. Xay ra thì nó nhừ hơn. Trước thì em có trưng nhưng mà em thấy xay thì nó nhanh, với lại làm được số lượng nhiều hơn là trưng. Nó tan vào nước cũng nhanh nhỉ. Vâng, nó nhỏ tan nhanh hơn. Trước này em bổ cau ra trưng nhưng mà nó mất thời gian nhiều. Bởi bây giờ là tí nữa em phải đi chợ bây giờ để lấy đồ ấy. Sáng em phải đi lấy rau, lấy tôm. Tôm thì sáng nay em cũng phải đi lấy. Ở gần đây thấy có cái chợ cá biết, có phải lấy ở đấy không? Em lấy ở ngoài Long Biên đấy nhỉ. Tức là mỗi hàng nhà em đặt sẵn rồi thì cứ ra đấy họ nhặt sẵn cho em rồi em chỉ việc cầm về thôi. Còn ví dụ hôm nào mà em không ra được thì em lại nhờ người ta giao cho em. Xong thế này là em cứ thế em đổ ở trong cái nồi nước dùng nữa à? Dạ vâng. Cái xương này là mình có ai lấy không anh? Có, họ lấy nước gạo á, cái xương với đầu tôm. Cái chả này thì họ đã rán sẵn cho em rồi. Về thì em chỉ luộc lại thôi. Nếu mà mình luộc lại thì mình sẽ đảm bảo được vệ sinh, là biết đâu khi trong quá trình làm ấy thì họ không vệ sinh thì mình cũng yên tâm hơn. Và thứ hai là em không muốn chiên lại, vì chiên thì nó sẽ dầu mỡ nhiều, nên là em không muốn chiên. Cái này em đập ra để trần bề. Nó sôi rồi, nếu mà bây giờ mà để nó sôi nữa thì nó quát mất anh ạ. Nên là em chỉ để nó ấm lại thôi, để em vớt ra. Mùi dứa nó bốc lên thơm thế nhỉ? Mùi dứa bên này các bạn ạ. Cái này để được khoảng 15 phút rồi đấy nhỉ? Thơm lưng. Vào cái này căn để đảo đấy anh ạ. Thế em xào cho đến lúc nào? Nhìn nó như thế nào thì được? Nó xém là được anh ạ. Nó phải xém vào trong thì chứ được à? Vâng. Thường thì em cứ căn thôi, tầm khoảng 30-45 phút thì em thôi rồi ạ. Anh nghĩ là em cũng quen đây, như anh ngửi đây là anh hơi cay mũi như là cay mắt cho nên là... Đấy ạ, em thấy bình thường. Trong này là có giềng các bạn ạ, cái hương giềng nó bốc lên. Này vẫn chưa xém đúng không? Nên bề trần xong thì em sẽ làm cho nó róc nước này. Bởi vì nếu mà ngấm nước vào con bề bề thì lát nữa khách ăn thì sẽ không được ngon đấy. Thôi thế là được rồi đấy. Để đấy cho nó róc nước này. Nhân xào xong rồi đổ vào trong cái túi lọc để đổ vào nồi nước dùng thôi. Cho vào cái túi lưới này, xong thả cả cái túi lưới vào nồi nước dùng đúng không? Vâng, thì đến lúc mà múc cho khách thì nó cũng không bị lẫn những cái này. Cái này là dần dần rút ra kinh nghiệm đấy anh ạ. Chứ trước là bọn em toàn để cà thôi. Cả vào đến lúc mà múc cho khách toàn múc phải xẻ rồi riêng. Đúng rồi đấy, anh thấy bây giờ mọi người toàn để trong cái này.
thái chả cho mọi người. Cái chả cá này anh ăn anh thấy nó chắc hơn các cái chả cá mà mua ở chợ nhỉ? Vâng, trước em cũng có cái đội vệ sinh an toàn thực phẩm ấy, và họ kiểm tra ấy, thì vâng, họ kiểm tra chả cá với bún nhà em, nhưng mà không phát hiện ra hàn the. Cái thật là lúc đấy là em cũng không để ý mấy cái đấy đâu. Và em cũng rất sợ ấy, sợ là không may là có thì cũng dở, vì là sợ khoai người ta làm thì mình có được làm đâu mà mình biết là nguyên liệu có cái gì, đúng không anh? Đúng rồi. Nhưng mà rất là may là khi người ta kiểm tra thì không phát hiện ra gì cả. Thế là em cũng tự tin. Giờ em chỉ lấy một mối thôi chứ em cũng không đi lấy nhiều nơi. Lúc đầu làm thì em có dùng cái chả cá ở ngoài này, nhưng mà ăn thì nó lại không ngon. Khách người ta cũng bảo là ăn dở lắm. Thế là em tìm mối hàng khác ấy, bởi vì khách phản hồi là mình phải thay đổi ngay. Một người phản hồi thì có thể là không sai, nhưng mà lại 2-3 người phản hồi là mình bắt đầu phải suy nghĩ rồi. Giờ thì nói chung là bọn nhà em bán cái hàng này thì cũng được 5 năm rồi. Quen mối hàng các thứ nên là giờ cứ tự tin bán thôi. Chứ còn là mối hàng thì là ổn hết rồi. Chợ thì em nói thật là họ bán họ lãi nhiều lắm anh ạ. Họ còn cho cả bột hoặc là pha thêm thịt mỡ ấy. Em lấy rau ở đâu đấy? Em lấy rau ngoài chợ đầu mối. Nhà em là chuyên rau cải đúng không? Dạ vâng, chuyên về rau cải ngọt. Bún hôm nay mình bán bao cân đấy hả em? Tầm 50 cân đi. Em lấy ở mãi thủ đô Grab, sáng nào cũng phải mang tới. Để hai vợ chồng phải làm nồi mãi lên đấy, bởi vì khách phản hồi bún ở khu vực mình cứng. Thế thành ra em phải lên mãi đấy. Ngày nào cũng anh ấy cũng chở cho em từ lúc khoảng trước 6 giờ, có hôm thì 5 rưỡi. Thế à? Tôm nhà em dùng là cái loại tôm thẻ mỏng vỏ. Anh nhìn này, con tôm rất là tươi. Nhận biết tôm là dễ nhận biết nhất. Tôm tươi như thế này, những con tôm ngon. Loại này khoảng tầm 30-35 con một cân đấy. Ăn bún và tôm này là anh thấy là ok rồi đấy. Thế mà tùy nắm hôm vẫn phải lấy tôm 30 là cái loại to hơn đây nhiều để bù vào, bởi vì nhiều hôm khách người ta nhặt cho em không được chuẩn size. Tôm này thì nó được cái là mỏng vỏ nên thịt rất là nhiều. Trước em có làm tôm sú ấy nhưng mà vỏ nó dày quá. Thế là thành ra nó con tôm rất là to, nhưng khi bóc ra nó lại nhỏ đi. Tí là vỏ nó nhiều ấy, thành ra là thứ nhất là hàng nó không đảm bảo cho khách. Thế nên em phải chuyển sang cái loại tôm này. Tôm này thì thịt mềm hơn tôm sú. Nhưng mà được cái là mỏng vỏ nên là chất lượng thịt nó rất nhiều. Vâng. Đây là cái túi mực của nó đúng không? Vâng. Cái túi mực này mà mình mà để sót thì khi mình luộc ấy thì nó sẽ bị đen hết cả con mực luôn ấy. Đầu thì em rút ra này thôi, nhưng tí nữa em phải cắt cả mắt nó đi nữa. Hàng người ta đánh bắt tại thuyền người ta cấp đông luôn ấy. Thế nên em nhìn này, màu mắt nó rất là trong này. Trước thì họ toàn ủ đá thôi, nhưng bây giờ công nghệ phát triển thì người ta sẽ có máy làm đá luôn ở ngoài biển ấy. Thì bọn em cũng tiện trong cái việc chọn hàng hơn, bởi vì hàng nó tươi, mình không phải lo, mình chỉ cần chọn được nguồn hàng tốt là lần sau mình không phải lo vấn đề hàng hóa. Và hàng hải sản nó nhạy cảm, nó hàng mà không ngon là khách sẽ phản hồi ngay. Phân biệt giữa không tươi với tươi nó nằm ở cái gì hả anh? Mình sẽ nhìn thứ nhất là con mực anh ơi. Ví dụ là nó có những con mà do như con này chẳng hạn này. Như này thì nó do lúc mình đánh vận chuyển này nó sẽ bị trướt ra, nhưng mà anh nhìn nó vẫn còn tươi lắm. Như con này thì vỏ nó còn nguyên này. Thường nhiều chỗ thì ví dụ mực nó không ngon hoặc là mực nó không được tươi đấy, cái vỏ nó bị trợt ra thì người ta sẽ bóc hết đi. Nhưng nhà em thì sẽ để lại. Bởi vì để lại thì nó thứ nhất là con mực khi mình trần thì nó sẽ không nó không bị trợt, và nó nhìn nó tươi hơn đấy. Còn phân biệt thứ hai là anh nhìn mắt hải sản thì cứ nhìn mắt, những con hải sản thì cá cũng thế, nhìn mắt đâu vẫn cứ trong như thế này là hàng tươi này. Còn mắt của nó mà chuyển sang màu đục hoặc là cái thịt cái con mực của nó nhìn màu mực nó trắng trợt đấy, trắng giống kiểu bị ngâm nước lâu quá thì nó cũng là hàng không ngon. Bảo quản thì có máy làm đá ngoài biển ấy thì họ sẽ cho thẳng vào trong kho lạnh thôi, cho thẳng bắt xong người ta sẽ cho kho lạnh mà họ chưa không qua rửa nước. Bởi vì rửa nước ngọt thì thứ nhất là ở biển cũng không có nước ngọt, thứ hai là rửa nước ngọt thì nó sẽ bị nhanh xuống cấp hơn. Ngâm qua là nước ngọt họ mới bán cho mình thì con mực nó nhìn nó rất là to. Như con này mà ngâm vào nó sẽ to hơn, nó ngậm nước, nó sẽ ngậm nước. Nó ngậm nước, nhưng mà khi mình làm thì miếng mực khi mình luộc lên thì con mực sẽ bị co lại. Co lại là thứ nhất là mình lỗ đã. Thứ hai là nó bị quắt đi nhiều quá so với lại cái dự tính lúc đầu mình thái ra anh. Nhà em được cái làm lâu năm rồi nên là nguồn hàng nó cũng ổn định hơn ấy. Không họ đưa thẳng về biển rồi họ cấp qua kho anh. Khi chuyển về đây thì mình sẽ là giã đông dần ra để mình làm. Thì chất lượng hàng nó sẽ đảm bảo hơn là lấy hàng ngoài chợ mà người ta ủ đá nhỉ. Thì như em nói đấy, họ ủ đá họ sẽ ngâm nước thì có nặng cân hơn, bán có lãi hơn ấy, nhưng mà mình là người mua thì lại bị thiệt. Có phải ban đầu là em bán hải sản xong về sau em mới bán bún đúng không? Vâng, trước thì em đã bán hải sản tươi sống một thời gian.
Xong thời gian sau thì bọn em buổi sáng rảnh quá, thế là bảo mày mò món gì làm. Thì khi hai vợ chồng mày mò thì lại nhờ anh em lên hỗ trợ, anh ấy làm bên đầu bếp. Thế là đợt đấy anh cũng có việc, anh nghỉ mất mấy hôm đấy, anh cũng nghỉ đến tầm hơn tháng. Anh nên anh phụ bọn em và anh đưa công thức để bọn em làm đồ như này. Bây giờ thì có công thức chuẩn rồi thì cứ thế mà làm thôi. Với cả bọn em làm trong thời gian cũng tương đối dài thì thành ra khách hàng cứ ăn phản hồi thì bọn em lại điều chỉnh dần cho về cái vị của nhiều khách hàng, đến tiếng nói chung của nhiều khách hàng anh. Vâng. Bây giờ là buổi sáng thì bán bún, còn buổi tối thì bán hải sản, ốc đúng không? Ốc hải sản, đợt này em làm chuyên về ốc hải sản. Thì bán ốc nhiều hơn là thiêng về các cái món hải sản khác. Vâng, bây giờ nhu cầu của người dân thì kiểu là nấu ít đi. Không phải sẽ là không như trước nữa. Nhu cầu của khách là bây giờ là sẽ tiện là đi mua đồ ăn sẵn luôn, chứ không phải nấu qua, hay là trước thì họ chỉ mua về họ tự nấu, nhưng bây giờ là họ sẽ đưa cho nhà hàng nấu luôn. Cái này phải rửa lại đấy. Tí nữa người ta giao thêm cho em nữa, bởi vì hôm nay vội quá nên là người ta chưa nhặt đủ cho em được. Thế à? Bình thường một ngày thì em bán khoảng bao nhiêu cân tôm này? Khoảng tầm 15 cân anh ạ. Em cho vào cái nước đá này để cho nó giòn hả? Vâng, đúng rồi. Khi nào mà khách ăn thì em sẽ lại trần lại một chút nữa. Để cho nó nóng lại đấy anh. Tôm vàng ươm này. Đỏ. Tôm này thì bóc ra ngon lắm anh ạ. Cái này thì em phải hấp cùng sả hoặc là gừng thì nó sẽ khử tanh của tôm. Hoặc là gừng hả? Có nghĩa là thường là em sẽ dùng sả hay thường gừng? dùng sả. Thường dùng sả. Vâng, có chỗ thì còn mực thì thường đi với gừng hợp hơn. Trong thời gian làm mình phải đảo đều lên cho tôm nó chín đều đấy. Nếu mà cứ đổ luôn thì sẽ những con bên dưới nó sẽ bị chín nhiều hơn, mà con bên trên thì nó chưa chín. Vâng. Đảo đều lên thì tôm nó sẽ chín đều hơn, thì lúc ra thành phẩm nó đồng đều như nhau hết. Nó không bị con chín quá mà con lại chưa kịp chín kỹ đấy. Chờ sôi lại một lần nữa là mình có thể vớt ra và tôm bóc nó dễ dàng hơn. Cảm giác là tôm đã co như thế này ấy thì mình sẽ lại phải kiểm tra tôm bằng cách là bóp vào tôm. Khi tôm mà cảm thấy cứng tay ấy là chín đấy nhỉ. Chứ nếu mà để lâu quá thì tôm sẽ bị kiểu là nó sẽ quắt đi và nó sẽ không còn ngọt nữa. Vâng. Bắt buộc, nhưng mực thì thường bắt buộc muốn giòn là bắt buộc phải ngâm nước đá anh ạ. Tôm được rồi. Đây cho vừa nóng không lạnh đột ngột sốc nhiệt đấy. Sốc nhiệt thì cứng luôn anh ạ. Tôm nó cứng thì tí nó ra đồ ăn nó sẽ giòn hơn đấy. Tại sao mà anh ăn tôm nhà nó giòn so với tôm ở nhà anh luộc? Bởi vì lý do là khi em ngâm nước đá thì nó sẽ giòn hơn. Nhìn ngon nhỉ? Vâng. Tôm tươi nhìn thì muốn ăn luôn đấy. Dạ vâng. Đồ anh đâu anh để. Còn tí rau thêm em nhé. Nước uống cho khách đấy hả anh? Vâng ạ. À, là vối đúng không ạ? Là vối. Vâng. Vâng. Anh đun này đun nước cốt thôi đúng không? Vâng. Xong tí nữa mình sẽ pha nhiều. Vâng.
Chị bóc quen thì bóc nhanh nhỉ. Quen thì bóc nhanh. Nhanh không kịp em, ngày mười mấy cân tôm, 16, 17 cân tôm. Vâng. Mà đeo găng hay bóc còn khó hơn đấy nhá. Đúng rồi, đeo gang thì bóc khó hơn, nhưng mà đeo gang thì nó vệ sinh đảm bảo hơn. Vâng. Cái nhìn này là biết là hàng ngày là đeo găng bóc rồi đấy. Đúng rồi. Bóc nó quen rồi cho nên là chị chỉ tiếng nào bóc được mười mấy cân. Thế hả? Mà đấy là một mình luôn đấy ạ? Một mình ấy. Đấy, chuyên gia bóc tôm rồi. Bóc 15-20 cân tôm anh ạ. Cuối tuần 17 cân. Mình có bóc hết vào buổi sáng hay là Không, chia? bóc hết em ạ. Bóc hết luôn bây giờ nhỉ ạ? Bóc hết luôn thì mới kịp khách vào là ập đến là nhiều lúc không kịp ấy. Vâng. Thì anh mà đấy là ngày thường thì anh đến cuối tuần, anh đã ăn cuối tuần nhà em bao giờ chưa? Anh nghĩ là có rồi đấy. Bây giờ đông như hội đấy, con bà tối thích ngồi lên đi. Thế à? Đông như hội ấy. Vâng. Ngày cuối tuần là thường sẽ đông hơn khoảng bao nhiêu phần? Gấp rưỡi luôn à? Quy trình bóc con tôm phần đầu này, xong đến người này, quay đến chân này và cắt râu này. À, dâu cắt đi luôn cho đỡ làm chởm. Dâu cắt đi luôn này. Đấy. Bóc hết chân này. Nhìn con tôm rất là đẹp mà Vâng. rất là ngon. Cắt dâu này vì để cho thứ nhất là cho con tôm nó đẹp này. Thứ hai là đặt vào bát bún nhìn nó hấp dẫn này. Có dâu người ăn người ta khó chịu. Đúng rồi, thì vào đặt vào bát bún nó không được đẹp. Đấy nhá, để phát hiện được tôm tươi và ngon ấy là những con tôm là nó rất là đanh cứng và con tôm rất là đỏ, đầu còn nguyên. Đấy là tôm đảm bảo là tôm tươi 100% này. Tôm dãy Vâng. sống trong bể này, rất là ngon. Đấy, cầm con tôm rất là chắc, cứng này. Vâng. Rất là đanh tôm này. Còn những cái con tôm mà nó không được ngon ấy là con tôm đấy là cầm nó mềm này, năng cái là đầu nó rụng, nó rơi ra này mà nó không có sự đàn hồi của tôm này. Đấy, con nào cũng như con nào rất to, mẩy và chắc. Vâng. Rất là cứng và chắc này. Cái con Vâng. tôm nhìn rất là ngon, tươi. Bán để đùa cơ. Khách ở Gamuda đi ăn muộn nhỉ em nhỉ? Nhà ông mua mang về hả em? Ông sao không ăn đây không? Không ăn được cái này. Thế à? Bà không ăn thì ăn đấy, chỉ ăn như thế. Thế à? Thế ông ở luôn Gamuda đây à? Vâng. Ông ơi, của ông xong rồi em đưa cho ông đi em. Xin nhá. Vâng, con chào ông. Vâng, ông về nhá. Người ta 45. Ừ. Đây đủ ạ. Đây đủ là 45.000 ạ. Chỉ có bát như này với cả bát 60 thôi đúng không? Không phải đủ là mình tự ý chọn. Muốn ăn như nào thì chọn như thế.
Của là hết 45.000 bằng 1. Đâu, bằng 1 mà. Giờ anh ăn như nào ạ? Đồ ăn gì đấy? Có tôm, mực, bà chả cá với đậu ạ. Có bún rồi, bún với mì ạ. Không. Không hành. Hoặc mực, em đổ ra mực nữa. Ok thế. Ok thế. Khách gọi nhà mình thấp hơn nữa thì là bao nhiêu tiền? Thấp bát 35.000. 35.000. Bún hải sản là có tôm và có tôm mực. Ấy như bát này thì bao nhiêu? Bát này vẫn bát 45. Bát 45. 2 bát bún hải sản anh ơi. Đầy đủ ạ. 135. 135 bát đấy. Một bát đầy đủ ạ. Không. Chia em gì ạ? Có 9 đến 4 năm ạ. Vâng ạ. Vâng, 2 bát 1 ít bún anh ơi. 2 bát đầy đủ vâng. 2 bát đầy đủ anh ơi. Và 12 hôm nay nó gọi bún ạ. Để em vào. Em nói chiều. Vâng ạ. Một bát nhiều bún ạ. Em nghe anh ạ. Chỉ hết 50.000 ạ. Một bát đầy đủ với một bát thêm bún. 2 đầy đủ mang vào. Suất đơn bằng 12 chị nhá. 3 bát mì tôm, 1 ăn ở đây, 2 mang về anh ơi. Em cho đây cho dễ rót vào bát hả? Này rồi rót mang về. À rồi rót vào túi. Đủ rồi ạ. 38 đây ạ. Chưa. Suất đơn bán 8 chị nhá. Trên khoản á. Mì tôm này giá cả nó vẫn như thế đúng không anh? Vâng đúng rồi. Anh ăn như nào? Vâng ạ. Vâng. Bát bình thường là 45 ạ, bát đặc biệt là 60. Anh bát bình thường không? Vâng ạ. Anh ơi, có bát bình thường hay đầy đủ ạ? Một bún đầy đủ anh ơi. Suất đơn bằng 18 chị nhá. Khách người ta mua mang về có nhiều không hả em? Cũng nhiều nhỉ. Ừ. Một ngày khoảng 20-30 suất mang về. Thế à? Là người ta đến người ta mua, người ta mang về trực tiếp hay mình có ship được không? Có ship đây ạ. Sẽ ship quanh khu vực. Miễn phí ship quanh khu vực luôn. Tô này bao nhiêu tiền này? Một tô này vẫn 45.000 ạ. Ừ. Khách có yêu cầu gì khác thì mới làm khác. Bát đầy đủ không bè anh ơi. Cái gọi đầy đủ không bề bề như thế là 45 đúng không? Đúng. Ừ. Tức là không ăn bè bè mình sẽ đổi sang con mực hoặc là cái con khác.
Bún là em cho sẵn ra từng nắm này tí làm cho nhanh hả? Phần nắm như thế còn là mình sẽ thời gian mình chia bún nó đều hơn anh ạ. À, cho nó đều hơn. Dạ vâng. Bởi vì nhiều lúc khách vào đông thì mình làm như này nó sẽ một tiến độ nó nhanh hơn. Bình thường mà bốc bình thường này mà mình lại phải căn từ đầu thì nó hơi lâu. Này thì nó sẽ kịp, nhiều khi khách cần ăn nhanh em đấy. Chào hai cô. Cháu xin phép cháu làm phiền hai cô một tí. Hai cô có hay ăn đấy không ạ? Có hay ăn đây. Thế ạ? Vâng. Mình đều là cư dân ở trong Gamuda hả cô? Cô ở đây từ cái năm đầu tiên, một trong những cái cư dân mà về sớm nhất đấy. À thế ạ? Về sớm nhất chắc là lúc đấy là ở đây vẫn còn đông vắng lắm đúng không cô? Vắng lắm, tại vì trong cái khu liền kề thì rất là ít người. Các bạn đã chọn được cái sản phẩm rất là tươi. Vâng. Tươi và cái vị của nó thì cũng rất là đậm đà và vừa miệng ấy. Vâng, thế còn cô thì sao? Buổi tối các bạn còn nhiều món lắm. Tối thì hình như còn là ốc đúng không cô? Đúng rồi. Tối các bạn vừa ăn đây nhỉ? Vâng, thế còn cô sao? Về bún thì cô đánh giá thế nào ạ? Đây cô là hai chị em. À, hai chị em. Hai chị em và hai chị em ruột. Vâng. Cô thích nhất cái gì trong bát bún này ạ? Nước dùng hay là... Nước thì nói chung là hài hòa, thanh mà nói chung là ngon tươi. Dạ. Thế bây giờ cháu hỏi một câu là cho cái góp ý thì các cô muốn góp ý gì không? Góp ý gì để quán tốt hơn không? Mong là cứ như thế này duy trì được cái chất lượng như thế này, sạch sẽ, an toàn thực phẩm. Sớm hôm nào tôi cũng ăn ở dưới này vì quán này ăn rất là ngon. À thế hả? Thế anh là dân cư Gamuda luôn hả? Đúng rồi. Thế anh cho em cái cảm nhận chi tiết hơn được không ạ? Ở đây là anh thích về gì ạ? Nước dùng hay về cái gì ạ? Nói chung là bát bún hải sản này rất là ngon. Đây các bạn nhìn một bát 60.000 này. Trong này là có một cái dâu mực này, có mực này, một miếng mực nhá, 2 con bề bề và 3 con tôm, là 3 miếng chả cá. Chả cá này ăn khá là ngon đấy các bạn nhé. Ăn nó chắc mà rất là thơm, mình ăn nhiều lần rồi. Còn đối với cả bát 40.000 thì các bạn chỉ có một con bồn bề này, một con bề bề này. Nói chung mỗi thứ là rút đi một tí. Nhưng mình thấy ăn như thế này bạn nào ăn khỏe là cũng khá là ok rồi. Ngoài ra đặc biệt các bạn ạ, ở đây là người ta có cái nước sốt chấm hải sản này. Cái này lần nào đến đây mình cũng gọi luôn. Vì ăn cái này mình ăn nó quen rồi, nó thành một cái hương vị đặc trưng mà mỗi lần đến đây là mình phải gọi. Ok, mời các bạn nhé. Mời các bạn nhé. Em ra em ngồi đây đi. Ở đây người ta làm cái bún nó, cái hương vị nó như là cái lẩu Thái các bạn. Nhưng mà hương vị nó nhẹ nhàng thôi, nó chua chua ngọt ngọt này. Chua ngọt nó đều đến từ cái độ chua ngọt của rau củ ấy, của dứa này, của các cái rau củ mà các bạn cũng nhìn thấy người ta làm như vậy rồi. Người ta làm rồi đấy. Nước chua ngọt nói chung là mình thấy khá nhẹ nhàng, không bị quá mạnh. Cái thời gian đầu bạn ấy mở ở đây cơ, cái đợt đầu mình hay ăn ở đây mà thì nó đôi khi nó cũng bị thay đổi một chút về mặt hương vị ấy. Đấy, nhưng mà bây giờ mình thấy nó cũng ổn định hơn, nó không bị thay đổi như ngày trước. Cái miếng chả cá này ăn nó chắc, dai các bạn ạ. Ăn nó dai. Nó không như chả cá mình hay mua ở ngoài chợ là ăn nó kiểu nó bở bở, nó mềm mềm ấy. Đây nó dai mà nó khá là thơm, cộng thêm nó hơi cay cay một chút của cái hạt tiêu ở đây này các bạn này. Nhà bao giờ thì mình cũng vẫn phải chấm ít cái này. Nó quen đấy, nó thành một cái hương vị quen. Mời các bạn nhá. Ớt người ta tự làm các bạn này. Ớt xay nhưng mà xay dối thôi, người ta không phải là xay mịn. Nhìn mới còn nguyên hạt ớt, thịt ớt này.
cảm giác nó cũng rất là sạch sẽ. Các bạn ăn ở đây mình nghĩ là các bạn sẽ ưng về mặt hình thức, người ta làm nó nhìn nó rất là sạch sẽ. Đây, đến phần tôm này các bạn này. Đợt đầu thì mình thấy là người ta chỉ bán hải sản này thôi, nhưng mà bây giờ thì mình thấy có vẻ như là người ta cũng bán ốc nó nhiều hơn, người ta chuyên về ốc ấy. Hai mô hình nó kết hợp, nó hỗ trợ nhau ấy, thì mình nghĩ nó sẽ tốt hơn và nó sẽ giúp người ta giữ được cái tôm này nó tươi nhiều hơn. Ăn sướng luôn các bạn ạ. Khách hàng đầu tiên người ta đến là rơi vào khoảng tầm 7 giờ các bạn ạ. Người ở Gamuda này người ta đi ăn muộn. Cái khu vực khác các bạn thấy là khách hàng mà đi ăn buổi sáng sớm có khi là tầm 6 giờ, 6 rưỡi là đã có khách rồi. Đấy, quán này là một trong những quán nếu mà nói là bí ẩn thì cũng là bí ẩn đấy các bạn ạ. Bởi vì nó nằm đúng trong cái khu Gamuda này mà không nhiều người biết đâu, người ta cũng không làm quảng cáo. Bạn chủ quán đây bạn có chia sẻ mình bạn đang làm TikTok như kiểu mới làm thôi. Nói chung là nó cũng chưa có cái gì mang tính chất là marketing cả. Còn 200 baht hay 300 baht một ngày mình thấy nó như thế là cũng rất là nhiều đối với một quán mà chỉ bo trọn trong cái khu Gamuda, nhiều khách quen này. Còn cảm quan cá nhân mình thì mình thấy là ở đây là cái đồ ăn hải sản ấy, mình không nói là lúc nào nó cũng tươi, nhưng mà mình có cảm nhận là nó tươi hơn cái mức độ trung bình ở các cái quán bún hải sản khác mà mình ăn. Thì người ta vừa kết hợp người ta bán hải sản mà người ta vừa kết hợp người ta bán bún luôn. Thế nên là đấy cũng là một cái lý do. Cái thứ hai nữa là về cái chất lượng nước dùng ở đây thì mình thấy ăn là mình không phải là quá xanh ăn, mình ăn cảm thấy là rất là dễ ăn, độ chua ngọt nó vừa phải, đặc biệt là người ta có cái nước sốt để mình chấm kèm khi mà ăn với cả bún hải sản đấy, ăn mình cảm thấy nó ra một cái đặc trưng riêng, ăn cũng rất là ok đấy các bạn. Tóm lại thì mình nghĩ là đây là một trong những quán mà mình ăn lại nhiều lần, nói chung là mình ăn lại nhiều lần đấy. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã xem hết clip này, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.